Bài thơ Quả chuối, tác giả Hà Châu. Cảm ơn bác nông dân đã trồng trăm cây chuối, cho em thấy từng buồng xa chữ ở trên cây. Buồng chuối ra từng nải, mỗi nải có hai hàng, quả xếp đều ngăn nắp, cong sắp nửa vầng trăng. Chưa chín chuối màu xanh như màu tàu lá đó, chín rồi chuối ngả vàng, ăn ngọt lịm làm sao. Em đưa bằng hai tay mời cha mẹ em này, chúc mọi người ngon miệng, thứ quả tốt lành thay. Bây giờ Quả Châu sẽ đọc lại bài thơ Quả chuối cho các bé cùng nghe nhé. Bài thơ Quả chuối. Cảm ơn bác nông dân đã trồng trăm cây chuối, cho em thấy từng buồng xa chữ ở trên cây. Buồng chuối ra từng nải, mỗi nải có hai hàng, quả xếp đều ngăn nắp, cong sắp nửa vầng trăng. Chưa chín chuối màu xanh như màu tàu lá đó, chín rồi chuối ngả vàng, ăn ngọt lịm làm sao. Em đưa bằng hai tay mời cha mẹ em này, chúc mọi người ngon miệng, thứ quả tốt lành thay. Các bé cùng nghe Quả Châu đọc những bài thơ khác nữa ở video lần sau nhé. Quả Châu xin chào và hẹn gặp lại các bé.